Hello, xin chào anh em, chào mừng tất cả anh em đến với Trà Đa Dạo. Và hôm nay thì trên tay mình đây là một chiếc hộp cực kỳ là bắt mắt đến từ thương hiệu Aco. Và hôm nay chúng ta sẽ trên tay em Aco 3087 DS Horizon. Ok, chúng ta sẽ xem qua chiếc hộp nhé, rất màu mè và đẹp. Màu tím chủ đạo này. Ở đây chúng ta sẽ có một số thông tin như là double shot, là viết tắt của chữ DS. Phiên bản Aco Blue Switch V2. Ok, let's go. Đây chúng ta sẽ có gì đây? Một chiếc cover mở hơi ngược tí anh ạ. Một chiếc cover chắn bụi, key puller, và đây là nhân vật chính của chúng ta. Ngoài ra chúng ta sẽ có hai hộp phụ kiện đi kèm này. Một cái dây cáp USB to Type-C, ở đây chúng ta sẽ có rất nhiều keycap kèm theo PBT và double shot và tông màu vàng. Ok, Blue. Cảm nhận đầu tiên các bạn là thấy sao ạ? Đầu tiên mình thấy tiếng Blue Switch của Aco này rất là đanh nhé. Cực đanh. Tiếng clicky rất đanh, nghe đã. Ok, đến với thiết kế thì chúng ta sẽ có, đây là một layout Tenkeyless 87 phím. Đấy. Nhựa build thì khá là chắc chắn, nó hơi nhám thôi, hơi nhám và mịn. Và cái nhựa này thì cảm giác nó không được cao cấp như là nhựa của Leopold, nhưng mà đây là bàn phím tầm trung mà, nhưng mà khi sờ vào cũng có cảm giác rất là thích, mịn, khá là cứng, không bị flake. Ok, mặt sau thì rất là đặc trưng của Aco. Chúng ta sẽ có 4 cái chân đế cao su này, 2 chân kickstand 2 mức này. Ok, cổng USB Type-C và 3 dãy đi dây hai bên và phía trước. Cái cổng USB Type-C này của Aco mình cực kỳ thích. Nó có cái ngàm để giữ chân ở đây, rất là chắc chắn, không hề rung lắc được. Đó, ở đây thì chúng ta sẽ đi dây sang hai bên. Phê rất sâu, cái rãnh đi dây rất sâu và bạn rất chắc chắn. Đó. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với phần keycap, với thiết kế tông màu chủ đạo là màu tím kết hợp với màu đen nhám, và profile của bàn phím này sẽ là cherry profile nha anh em, với giá khoảng 1.300.000 1.400.000 đấy. Chúng ta có cherry profile cực kỳ đã. Và bàn phím và những chiếc phím này đều là chất liệu PBT double shot nhé.
Đấy, chúng ta sẽ thấy chi tiết ký tự in double shot này. Rất sắc nét, phông chữ ấn tượng, hiện đại. Màu đen thì sẽ có màu vàng này, còn màu tím là sẽ là màu trắng này. Ok, chúng ta sẽ tháo một cái phím ra để xem chất lượng của keycap. Đây, chúng ta sẽ thấy quan sát cái keycap của ACO khá là dày dặn và chắc chắn. Theo số liệu mà ACO thông báo thì độ dày của keycap này là 1,2 mm. Ở đây chúng ta sẽ thấy có 4 cạnh trợ lực thì bị khuyết mất một bên. Thì cái này mình nghĩ chắc là để tiết kiệm vật liệu. Mặc dù cái chất lượng của nó chưa thể so sánh với những cái bàn phím cấp cao như Leopold, nhưng mà với tầm giá này thì đây là một món hời. Một cái keycap double shot cứng cáp, chắc chắn, không hề tồi một chút này, đến từ ACO. Tiếp theo thì chúng ta sẽ nói đến switch. Thì ở đây mình dùng là phiên bản Blue switch của ACO. Cái blue này nó giống như light blue hơn, rất màu xanh rất là nhẹ. Tiếng không có keycap nhé. Khá là đanh. Khi mình ấn tay không là mình không thấy cảm giác bị sạn. Và ta có thấy này, switch của ACO V2 rất là chắc chắn nhé. Rất ít rung lắc, thậm chí còn chắc chắn hơn cả Cherry switch. Lực nhấn của ACO Blue V2 switch này thì khoảng 60G. Thực ra nó có một chút, tức là ban đầu sẽ là 55 này, khi qua đến cái khấc nó sẽ là khoảng 60. Nếu mà ai thích, mình thấy bạn nào thích tiếng clicky của Blue switch thì mua phiên bản ACO này cực kỳ là hợp lý. Đành đã, lực nhấn cũng đã. Tiếng cũng rất là mượt nhé. Gần như là không thấy sạn. Thực đã. Về stab của ACO thì từ phiên bản V2 trở đi, ACO làm cực kỳ là chất lượng, một sự cải thiện gọi là vượt bậc. Chúng ta không còn thấy hiện tượng lọc sặc nữa. Hơn nữa lại cực kỳ chắc chắn và an tâm khi sử dụng. Những cái switch và stab này gần như là cảm giác như là đã được loop qua rồi. Nó rất là chắc chắn và êm khi mà sử dụng. Đã. Các bạn có thể thấy rất là chắc chắn. Lực nhấn đều khi ta nhấn ở các mép, cũng như nhấn ở tất cả các vị trí. Đều xuống rất là đều và tiếng cực đã. Ok, như vậy là với khoảng 1.400.000 thì chúng ta sẽ có gì? Một bàn phím build chắc chắn, keycap PBT double shot chất lượng, Blue switch đanh, bấm cực đã, cân bằng tốt và các switch được loop qua rất là mượt. Các bạn yên tâm khi mà sử dụng một cái bàn phím stock như này. Khi mà mình sử dụng Blue switch của ACO thì nó có một số cái, nếu các bạn tinh tế các bạn sẽ có thể nhận ra, đấy là một số phím thì lực nhấn nó sẽ nặng hơn và tiếng nó nghe cũng hơi khác. Ví dụ như phím O này nhé, và phím R này nhé. Đấy, phím R này lực nó sẽ nặng hơn một chút này.
Đấy, thì có một chút đấy là sự không đồng đều cho lắm. Mình nghĩ là có thể chấp nhận được, nó chỉ ở mức phải rất là tinh tế thì các bạn mới nhận ra thôi. Tiếng nó khác này, ví dụ đánh chưa, tiếng của nút O này thì nhẹ hơn một chút này. Ok, thì các bạn có thể so sánh tiếng Blue Switch này với tiếng Blue Switch mà mình đã review con Leopold. Thì mình thích cái tiếng Blue của con Ako này hơn, nghe nó đanh và đã. Mặc dù là cái keycap, cái thiết kế của con Leopold là cực kỳ ấn tượng và chất lượng. Ok, chúng ta sẽ sound test một chút. Ok, cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của Trà Đá Dạ và hẹn gặp lại anh em trong các video lần sau.